Toàn bộ quá trình để thực hiện một dự án thiết kế UI website thực tế sẽ như thế nào? Nội dung video sẽ gồm 3 phần. Đầu tiên đó là toàn bộ những thông tin quan trọng của dự án. Thứ hai đó là chi tiết thực hiện một dự án. Thứ ba là các thành phẩm thiết kế của một dự án. Phần đầu tiên mình sẽ chia sẻ về toàn bộ những thông tin quan trọng của dự án trong file Notion. Đây là một cái file Notion mà mình dùng để tổng hợp toàn bộ những thông tin quan trọng liên quan tới một cái dự án mình thực hiện cho khách hàng. Đầu tiên đó là cái hạng mục những cái thông tin liên quan tới khách hàng. Đó là khách hàng tên gì. Thứ hai, lĩnh vực hoạt động của dịch vụ của khách hàng. Thứ ba, đó chính là thế mạnh của cái sản phẩm hoặc dịch vụ của khách hàng mang lại cho khách hàng của khách hàng. Thứ tư, đó chính là hạng mục mà mình phải làm cho khách hàng là gì. Thứ năm là thời gian thực hiện cái dự án này trong bao lâu. Dự kiến là khoảng từ 2 tháng cho một cái dự án mà mình đã từng nhận. Có một cái dự án có thể lên tới cả 6 tháng đó, tùy theo thời gian mà mọi người có thể thêm vào chỗ này để cho mọi người có được một cái nhìn tổng quát hơn về một cái dự án. Rồi tới cái hạng mục thứ hai, đó chính là các giai đoạn để mình thực hiện một cái dự án. Đầu tiên, giai đoạn mình sẽ trao đổi trực tiếp với khách hàng về những cái thông tin cũng như là những cái yêu cầu mong muốn của khách hàng cần làm trong dự án là gì. Rồi mình sẽ đưa ra những cái dự kiến về thời gian nè, về số lượng thành phẩm nè, về những cái hạng mục mà mình cần phải làm. Rồi thứ ba đó là mình sẽ tư vấn và báo giá chi tiết cho khách hàng phù hợp với mục đích và cũng như là cái ngân sách của khách hàng trong cái giai đoạn đó. Rồi cái lưu ý đầu tiên cho cái giai đoạn này đó là khách hàng cần phải đưa đầy đủ hết những cái thông tin yêu cầu về cái dự án mong muốn của khách hàng. Từ đó mình có thể suy nghĩ coi mình đưa ra những cái thời gian cũng như là những cái báo giá nó chính xác hơn, và khách hàng sẽ soạn thảo văn bản sau khi mà duyệt báo giá của mình đưa. Nếu hai bên có cái sự mà phù hợp cũng như là chi phí rồi dự kiến timeline các kiểu thì mình sẽ đi tới cái bước đó là đưa hợp đồng, ký, duyệt mọi thứ, thanh toán. Đợt 1 mình có note ở đây là 30 tổng chi phí gói báo giá. Rồi đó là cái giai đoạn đầu tiên. Thì giai đoạn này nó sẽ dao động trung bình từ 3 đến 5 ngày tùy theo thời gian cũng như là quy trình của từng cái dự án và cũng từng quy mô của từng khách hàng nữa. Có những cái dự án quy mô khách hàng càng lớn thì cái quy trình này có thể kéo dài cả một tuần lễ, tại vì nó sẽ liên quan tới nhiều bộ phận khác nhau để duyệt. Tới cái phase thứ hai đó là mình sẽ bắt tay vô làm cái cấu trúc của một cái website. Mình sẽ làm cái phần UX trước, đó là những cái liên quan tới trải nghiệm người dùng nè, liên quan tới sitemap nè, liên quan tới wireframe, là những cái sườn đầu tiên để cho mình cũng như khách hàng chốt được coi cái định hướng của cái website là gì, có bao nhiêu trang cần thực hiện và có những nội dung gì cần quan tâm. Rồi sau đó mình sẽ triển khai tiếp là cái mood board direction để cho khách hàng hình dung chính xác coi là cái thiết kế của họ đi theo phong cách gì, những màu sắc được sử dụng có liên quan gì tới thương hiệu cũng như là mục đích cho cái dự án đó không, typo nè, icon nè, và những liên quan tới layout rồi góc kế mọi thứ đó. Thì cái giai đoạn này thì mình sẽ tốn trung bình là từ khoảng 5 tới 7 ngày ra được hai cái hạng mục này. Đồng thời mình cũng lưu ý khách hàng là trước khi mà bắt đầu dự án thứ hai mình phải cung cấp đầy đủ những cái liên quan tới brand guideline cũng như là thương hiệu của khách hàng. Đặc biệt là phải có những định dạng gốc như là AI nè, vector nè, hoặc là PNG các kiểu mà chất lượng cao, liên quan tới hình ảnh, liên quan tới logo, liên quan tới những cái gì mà của một bộ nhận diện thương hiệu của khách hàng, để từ đó mình có thể adapt trực tiếp vô cái file làm việc của mình, và cũng như là mình sẽ chuẩn bị những cái tài nguyên phù hợp với khách hàng nhất có thể. Rồi kế tiếp phase thứ ba thì mình sẽ tập trung vô cái phần mà thiết kế một trang web cụ thể, là cái homepage là cái đầu tiên. Mình sẽ có 2 tới 3 option thiết kế tùy theo hạng mục, tùy theo mục đích và cũng như tùy theo cái deal trong cái gói báo giá của mình. Trung bình mình sẽ thiết kế từ 2 tới 3 option, tập trung phát triển những cái layout con bên trong nó dựa vào cái homepage ở phía trên. Thì mình sẽ hợp với khách hàng coi là khách hàng sẽ chọn 2 trong 3 option layout homepage nào, rồi sau đó mình sẽ adapt tiếp. Tuy nhiên trước khi để chốt mình phải có thêm một cái bước để fit background một nè, để chọn option phát triển nè, rồi sau đó mình mới adapt ngược lại các trang con. Và lưu ý khi mà mình tới cái giai đoạn này thì khách hàng phải cần thanh toán thêm một cái đợt nữa, đó là đợt 2, 50% tổng dự án rồi đó. Thì nếu như khách hàng muốn dừng lại dự án ở Gao 1 vì những cái lý do khách quan hay chủ quan gì đó mình không biết, thì khách hàng phải thanh toán thêm 10% tổng chi phí gói thiết kế. Có nghĩa là đây, phase đầu tiên là 30%, phase này là 20%, là coi như là 50% của dự án, hai bên là chốt mọi thứ. Tuy nhiên
Nếu như khách hàng có dừng hay là muốn bỏ dự án hay là vì lý do gì đó, hoặc là khách hàng kiếm một cái bên nào khác rẻ tiền hơn để làm các kiểu, nhưng khách hàng cũng phải đền cho mình 10% tổng chi phí gói thiết kế này để đảm bảo cái dự án đi xuyên suốt cho khách hàng. Còn nếu mà khách hàng tiếp tục những cái rau kế tiếp thì mình sẽ không tính phần này. Đây là cái phần chi phí coi như là đền bù cho cá nhân mình để mình dành hết tâm huyết thời gian lúc đầu á cho khách hàng. Đấy đó là win-win hai bên. Rồi tới cái phase thứ tư thì mình sẽ bắt đầu tập trung vô thiết kế và adapt theo cái homepage đã chốt cái rau ở trên. Thì cái này là nó tốn nhiều thời gian nhất của mình. Cái giai đoạn này nó sẽ tốn từ 1 tuần tới 2 tuần để mình adapt rồi reset tổng thể toàn bộ tất cả các trang con, và thường sẽ diễn ra trong 2 rau liên tục luôn nha. Và mình sẽ tinh chỉnh mọi thứ thiết kế xong rồi. Cái giai đoạn này á, khách hàng có thể thanh toán tiếp tục 20% sau khi feedback rau 3 hoặc là 30% tùy theo từng giai đoạn của cái dự án nha. Cái này là linh hoạt một trong hai nha. Nhiều dự án có thể dừng lại ở rau 3 thì mình sẽ thanh toán luôn 30% còn lại. Thêm rau feedback nữa, hoặc là khách hàng muốn feedback thêm một rau các kiểu thì có thể tăng thêm cái số lượng rau mình feedback và thanh toán. Và nếu như khách hàng cần file để code, để cuốn chiếu, để chạy kịp deadline á, thì có thể thanh toán xong đợt 4-100% thì mình mới bắt đầu gửi nguyên cái file cho khách hàng. Còn bình thường mình resend cho khách hàng á, là chỉ là một cái file prototype thôi, cần chỉnh sửa cái gì nó vô chốt mọi thứ, tránh trường hợp là khách hàng nhận xong rồi khách hàng mất tích thì khách hàng không thanh toán luôn, khách hàng lấy file chạy mất tiêu. Đó, mình cũng đang bị, nên mình sẽ cân nhắc coi có nên hay không tùy theo khách hàng và cũng như tùy theo cam kết hai bên. Tới cái file cuối cùng đó là mình sẽ đóng gói hết mọi thứ của một cái file. Mình sẽ bàn giao toàn bộ cái file Figma nè. Nhớ xuất một cái file Figma offline cộng thêm các cái file tài nguyên thiết kế được sử dụng trong file ra thành một cái folder. Mình đóng gói lại rồi sau mình sẽ gửi qua Google Drive, có gắn đường link vô email của họ để mình bàn giao, mình nghiệm thu, để mình thanh lý hợp đồng, xác nhận các giấy tờ cần thiết, thí dụ như là chi phí rồi hợp đồng này kia. Diễn ra sau khi mà mình đã nhận hết toàn bộ thanh toán thì mình mới bắt đầu bàn giao mọi thứ và chốt với khách hàng là từ 7 tới 10 ngày để hoàn thành hết tất cả các giấy tờ cần thiết trong cái dự án này. Và mình có thêm một cái phần nữa timeline để mình check tiến độ đó. Thí dụ như phase 1 thì mình có những hạng mục nhỏ gì mình check vô, thì khách hàng đồng thời cũng có cái file Notion này để vô check hai bên để mình nhắc. Ví dụ như chi phí đợt 1 nè, đang trong thanh toán nè, pending chẳng hạn đó, để note vô để biết hai bên làm việc với nhau. Thời gian nè, rồi các hạng mục cần phải làm trong từng cái giai đoạn, điều chỉnh rồi mọi thứ bàn giao xong xuôi. Đó là toàn bộ các phần liên quan tới quy trình làm việc. Rồi sẵn chia sẻ luôn cho mọi người cái báo giá chi phí của một cái dự án UI website mà mình đã từng báo giá cho khách hàng. Thì mình sẽ có 2 gói tùy theo cái mục đích và tùy theo cái số lượng mà cần thiết kế. Nếu như một cái thiết kế đơn giản sử dụng cái gói basic phù hợp với nhu cầu nè, ngân sách và cũng như quy mô của dự án thì mình có note từng hạng mục ở đây, cái nào có, cái nào không. Và mình lưu ý cho khách hàng là cái phần báo giá này á chưa bao gồm các chi phí bản quyền liên quan tới tài nguyên thiết kế bên thứ ba. Ví dụ những hình ảnh, video, rồi âm thanh, phông chữ, rồi những cái liên quan tới thiết kế, thêm trang, rồi xử lý stock hoặc là edit video các kiểu, mình sẽ báo giá riêng. Còn từng hạng mục mình sẽ thiết kế tới đâu mình sẽ báo cho họ, nếu mà họ đồng ý thì mình làm, còn không thì mình sẽ kiếm những cái nguồn tài nguyên miễn phí, nhớ nha. Đó, chứ không thôi tránh cái vụ bản quyền các kiểu nó cũng căng lắm. Rồi ở dưới đây thì nó sẽ có thêm một vài cái hạng mục để mình cho khách hàng có thêm lựa chọn. Thí dụ như họ muốn thêm cái option như nào, rồi bao nhiêu bay, rồi có những cái gì đó thì mình có thể note vô cái phần mà chốt với khách hàng. Ví dụ như khách hàng muốn có 2 layout option homepage, 3 cái, có thể tăng giảm số lượng trang, rồi tăng giảm yêu cầu các kiểu, thì cái phần dưới đây là cái phần mà cái gói khách hàng đã chọn và có tinh chỉnh hoặc là mua thêm feedback rau các kiểu á, thì nó nằm ở phần dưới đây đó. Và cái thời gian thực hiện dự án là trong 2 tháng và cái tổng số tiền là bao nhiêu đó mình để ở đây thì cho mọi người có thể tham khảo. Và thì khách hàng của mình là bên châu Âu nên mình sẽ phải có 2 mức giá tiền đô và tiền Việt để cho họ dễ hình dung và dễ thanh toán cho mình. Và cuối cùng là các thông tin liên quan tới làm việc. Ví dụ như cái thời gian làm việc từ mấy giờ để làm việc nào, feedback nè, mình sẽ không nhận các thông báo cũng như là trao đổi công việc vào cuối tuần chẳng hạn. Dự án sẽ bắt đầu khi hai bên ký hợp đồng, bắt đầu dự án nè. Thời gian dự án sẽ bao gồm thời gian phản hồi của khách hàng nha. Nếu mà khách hàng phản hồi lâu thì dự án kéo càng dài thì mình sẽ nên hối và chốt nhanh với khách hàng. Thời gian có thể nhanh chậm tùy vào cái phản hồi và duyệt thiết kế của khách hàng nữa. Tổng chi phí có thể thay đổi nè, tại vì trong quá trình thực hiện nó sẽ phát sinh rất nhiều thứ.
nên mình phải note luôn phần chỗ này 4 đợt thanh toán của cái dự án này. Mọi người có thể linh hoạt là có thể thay đổi thành 3 đợt hoặc 2 đợt tùy theo mục đích và dự án của mọi người thực hiện. Cuối cùng là thông tin để khách hàng thanh toán cho mình qua đâu. Đó là toàn bộ những thông tin quan trọng trong một dự án. Mình sẽ tiếp tục tới phần thứ hai, đó là toàn bộ chi tiết của dự án trong file Figma. Đầu tiên đó là mình sẽ nói về cái cách mà mình tổ chức sắp xếp và phân bổ các cái page trong một cái file dự án Figma. Đầu tiên đó chính là cái page để hướng dẫn cho người ta bắt đầu coi một cái file như thế nào, và trong đây nó sẽ hướng dẫn và cũng như là chỏ ra những cái page còn lại ở phía dưới. Còn ở phần phía dưới nó chính là những cái liên quan tới phần UX nè, liên quan tới moodboard nè, liên quan tới các thành phần thiết kế cũng như là các thành phần của một cái thương hiệu hoặc là những cái thành phần thiết kế của mình. Đó thì mình sẽ đóng gói ở cái đầu tiên để cho mọi người đều biết được là trong một cái file có những cái thành phần gì trước khi ra được cái thành phẩm cuối cùng ở phía dưới. Ở phía dưới là mình sẽ note theo từng cái round, từng cái feedback, từng cái giai đoạn thiết kế theo từng cái thành phẩm khác nhau. Thí dụ như round đầu thời gian feedback bao nhiêu, round thứ hai 3, 4, 5. Đó thì trong cái dự án này có tới 5 cái round để hoàn thành một cái dự án final. Rồi cái page đầu tiên đó chính là cái page hướng dẫn các thành phần cấu trúc của một cái file tài liệu. Ở đây mình sẽ luôn note là cái trang đầu tiên nè, đây go to page nè, khi mà click vô thì nó sẽ chỏ vô cái khu vực của chính cái thành phần đó. Thí dụ như cái thành phần thumbnail là cover hình ảnh của một cái file Figma nè, khi mà click vô nè, đó nó sẽ chọn ra đúng cái cần xem. Thì thường á cái file này nó sẽ có các cái đối tượng vô là khách hàng nè, team UI nè, team dev nè, team content nè, team marketing các kiểu á, thì mình sẽ set up như vậy để cho mọi người biết được là nên bắt đầu từ đâu và nên đi theo cái lộ trình như thế nào, và từng cái page này nó có mục đích là gì, có chức năng là gì và ai là cái người quan tâm. Đó thì mình có để đây hết tất cả các thành phần cấu trúc ở đây. Và phía dưới đó chính là những cái tài nguyên thiết kế, đó là phông chữ từ nguồn Google Fonts hoặc là những cái phông chữ mà mình mua bên license của khách hàng á, mình đóng gói và mình bỏ cái đường link để cho bên dev có thể download về bỏ trong cái file của mình. Thì mình có tổ chức đầy đủ, thì giống như đây là một cái bản hướng dẫn cái map vậy, để cho mọi người đi. Rồi cái page thứ hai đó chính là size map, mình có thể chọn vô trong cái phần này hoặc là chọn vô cái phần page chỗ này. Ví dụ như chọn size map đi, click cái nó sẽ chỏ ra cho mình đúng cái khu vực của size map. Thì size map là gì thì mình sẽ giới thiệu sơ. Thì đây là giống như là cái sơ đồ, bản đồ tất cả các trang thành phần trong một website. Trang homepage nó sẽ gồm có 5 trang con, và trong 5 trang con á, khi mà bấm vô nó sẽ chọn ra các cái hạng mục nội dung gì để mình có thể chuẩn bị nó, để cho mình trao đổi với khách hàng coi là số lượng nội dung trang cần có là bao nhiêu, hay là có nên bỏ đi, hay là có nên gom lại thành một cái page để cho nó tinh giản hơn. Đó, đây là cái phần mà mình sẽ trao đổi trực tiếp với khách hàng về cái cấu trúc của một cái website. Và sau khi chốt xong thì sẽ đi tiếp tới phần wireframe. Đó thì wireframe đó chính là chỏ ra từ chính cái phần size map nè, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 trang. Thì qua tới phần wireframe mình sẽ chỏ ra tới 2, 4, 6, 8 và có thêm một cái trang để hiển thị nội dung contact nữa. Thì tổng là 9 trang nội dung mình cần phải thiết kế cho cái website này. Thì trước khi ra được cái phần này mình có trao đổi với khách hàng về cái trang moodboard, cái trang để mình tổng hợp hết tất cả những cái yếu tố liên quan tới thiết kế, định hướng, sử dụng những cái element trong thiết kế là gì, đi ra từ đâu, insight là gì, lý do tại sao mình lại thiết kế như vậy. Thì mình sẽ tổng hợp hết mọi thứ, mình trình bày cho khách hàng ở cái round đầu tiên đó là phong cách thiết kế, mình đi theo phong cách gì, tập trung vô nội dung gì. Đó rồi các hạng mục liên quan tới màu sắc nè, sử dụng các dãy màu gì, và mình có đề xuất cho khách hàng sử dụng một cái bảng màu liên quan tới thiên nhiên, cây, liên quan tới đất, liên quan tới lĩnh vực khách hàng đang kinh doanh, thì nó tên là Mountain Meadow. Đó thì đây là cái mã màu của nó. Rồi typeface, lý do tại sao mình lại chọn font Poppin thì nó sẽ phù hợp với một cái dự án liên quan tới công nghệ, liên quan tới môi trường, liên quan tới thiên nhiên. Tại vì font nó khá là tròn, mọi người thấy là nhìn nó rất là rõ ràng, dễ đọc cho một cái dự án. Đồng thời mình cũng có thể sử dụng thêm một vài cái phông chữ nó cá tính hơn, phù hợp với thương hiệu, một cái phông chữ có chân. Rồi cái layout thiết kế như thế nào, mình tập trung vô cái phần phân bổ, đi cấp block nội dung, đi layout nó mang tính thiên nhiên hơn đó chẳng hạn. Rồi bộ icon thì mình sử dụng icon đường line, lý do đơn giản là nó sẽ liên quan tới cái phần cái graphic treatment của mình, đó là mình sẽ đi theo cái ngôn ngữ là đường line nè, nó thể hiện công nghệ, nó thể hiện sự chuyển động, nó thể hiện sự mới mẻ tương lai hơn, nó sẽ làm nhẹ nhàng hơn cho các block nội dung của mình khá là nhiều, thay vì sử dụng bold. Và cái ngôn ngữ mà mình thiết kế đó chính là đi theo cái cấu trúc gồm bậc thang,
sẽ đi theo những cái đường line, những cái shape, những cái block nội dung nó sẽ chồng lớp lên nhau, giống như cái concept là ruộng bậc thang của cái lĩnh vực của khách hàng đang kinh doanh. Sau khi mà mình trình bày xong cái phần này rồi, trình bày cái phần sitemap xong thì mình mới ra được nguyên một cái wireframe tổng, số lượng trang cần thiết kế nè, rồi cái concept, màu sắc, hình ảnh này kia cần adapt là có bao nhiêu trang để khách hàng chốt coi số lượng trang nội dung cần có. Cái này là mình sẽ tập trung cấu trúc nội dung nha, chứ không có đụng gì liên quan tới thiết kế. Wireframe để giúp cho khách hàng hình dung ra trang homepage nó sẽ gồm có header nè, phần banner bự nè, rồi các cái thông tin về đối tác nè, rồi 3 cái giá trị chính cốt lõi của thương hiệu nè, rồi feedback như thế nào, contact liên hệ sao nè, rồi từng cái trang bên trong là từng hạng mục gì để cho khách hàng chuẩn bị nội dung gửi cho mình. Nên cái phần này rất là quan trọng để hai bên chốt được coi là từng trang nói về cái nội dung gì, chứ chưa phải là cái trang chốt về thiết kế nha. Lưu ý mọi người cái chỗ này. Sau khi chốt xong từng hạng mục cần có xong, mình mới bắt đầu đi tới cái round thứ hai, đó là mình sẽ chốt tới cái phần thiết kế. Thì trước khi bắt đầu phần thiết kế, mình luôn chuẩn bị cái page. Thì đây là những thành phần cơ bản chính của một cái thương hiệu. Đầu tiên là cái logo, gồm có 2 dạng chữ hoặc icon các kiểu. Thì cái logo này mình vẽ lại cho khách hàng luôn. Khách hàng chỉ có gửi cho mình một cái file PNG thôi, còn nhiệm vụ của mình sẽ vẽ lại và thêm màu mới mà mình có đề xuất cho khách hàng. Tạo ra các dãy màu palette gồm có màu chính, đây mình tạo ra các dãy màu bổ trợ, màu tính năng thông báo, màu chuyển và cái cách kết hợp màu sắc với nhau. Rồi còn đây là cái phần typography, mình gồm có cái tên font, nơi down, một vài cái review, lý do tại sao mình lại chọn cái font này, rồi sử dụng hệ thống 4 pixel để thay đổi cái kích thước nội dung adapt cho cái thiết kế này, rồi cái font quay sử dụng 3 kiểu, rồi một cái font mang tính trang trí tiêu đề nội dung thì nó sẽ phù hợp với cái lĩnh vực ngành hàng của khách hàng. Rồi tiếp tục tới cái phần lưới, sử dụng 12 cột, mỗi cột bao nhiêu đây đó, chuẩn bị sẵn luôn cái phần mobile nếu như khách hàng cần adapt cho cái size mobile. Rồi tới phần lưới này thì mình có để 2 chỗ này để cho khách hàng lựa chọn nha. Cái này thí dụ như 12 cột, 6 cột, 4 cột, 2 cột gì đó, và mobile nó cũng khá nhiều, thì mình đang để 2 option để cho khách hàng lựa chọn coi khách hàng muốn adapt tới bao nhiêu kích thước. Ví dụ như khách hàng cần 1-2 kích thước thôi, mình sẽ bỏ cái này đó cho khách hàng chốt. Rồi kế tiếp là cái phần icon, mình sẽ phân nhóm nè, system nè, điều hướng nè, đó những cái phần hạng mục nội dung thì mình có tổng hợp hết, mình tạo hết. Thì cái phần icon này mình lấy cái bộ nguồn miễn phí thôi, cái sụt miễn phí nên nó cũng dễ đó, mình tìm những cái bộ icon nào phù hợp mình để. Rồi basing thì mình cũng tuân theo cái hệ thống 4 pixel đó, thì mình tăng lên để sử dụng cho cái thiết kế của mình đó. Đó là cái phần nền tảng. Cuối cùng đó chính là cái page chứa toàn bộ các component thiết kế, mà cái phần ở phía dưới mình setup. Thì cái phần này được tạo ra, sinh ra sau khi quá trình mình thiết kế round 1, round 2 thì nó mới có. Thì đây là cái nơi mình tổng hợp lại để cho bên dev hoặc là bên code họ có thể vô đây lấy từng cái thành phần, hoặc là mình sẽ làm prototype demo cho từng cái trang, từng cái block nội dung cho khách hàng hình dung minh họa chi tiết nhất, cụ thể nhất đó. Hoặc chỉnh sửa cái gì vô đây mình sẽ chỉnh sửa, nó sẽ nhanh hơn rất nhiều, nên mình sẽ tách riêng ra một cái page. Đó là toàn bộ những cái thông tin liên quan tới cấu trúc các thành phần của một cái file thiết kế UI. Phần cuối cùng đó chính là thành phẩm thiết kế dự án qua từng cái vòng feedback của khách hàng. Round 1 mình trình bày cho khách hàng 3 option của homepage. Vào cái feedback đầu tiên thì mình thường có thói quen là mình sẽ note từng cái page là từng vòng feedback khác nhau, và mình có note luôn cái thời gian cụ thể chi tiết nhất để cho khách hàng và cũng như mình á, sau này mình nhìn lại mình biết được cái thời điểm đó mình đã từng làm cái gì, đã chốt những cái gì và có những chỉnh sửa gì đó, thì nó sẽ dễ quản lý cũng như là theo dõi lại quá trình mà mình làm việc. Ở đây mình có 3 option với 3 kiểu layout khác nhau. Rồi mình sẽ giới thiệu chút xíu về từng cái option này. Đầu tiên đó là một cái layout một phổ biến nhất có thể để mình fill nội dung vô, để cho mình và khách hàng nhìn hình dung được là cái nội dung đó nó sẽ đặt để như thế nào trong cái thiết kế. Thì cái option 1 luôn là cái option nó được gọi là nó phù hợp, nó an toàn và nó dễ adapt nội dung nhất có thể. Kinh nghiệm cá nhân của mình thôi nha, chứ không phải là option 1 luôn là an toàn. Tại vì mình có tới 3 option mà, nên option 1 để mình cho khách hàng thấy được là từng block nội dung nó sẽ có từng cái hạng mục nội dung gì, để cho khách hàng có thể chuẩn bị nội dung đưa cho mình một cách phù hợp hơn, hoặc là có thể chỉnh sửa lại nội dung để cho nó phù hợp với cái layout của họ
Đó, mọi người thấy là option 1 mình làm rất là đơn giản, rất là trực quan, mọi thứ rất là gọn gàng. Đó. Rồi qua option 2 nó cũng tương tự nhưng nó sẽ đẩy cái cấu trúc, cái nội dung, cái call to action và cái hình ảnh đó, nó tách biệt ra, nó không có đè chồng lên nữa. Bởi vì cái option 2 nè, mình muốn tập trung vô cái white space, cái không gian trắng ấy, nó tạo cảm giác nó sẽ rộng hơn, nó focus nội dung hơn thay vì những cái layout chồng lắp nội dung. Nên mọi người sẽ thấy là cái ngôn ngữ thiết kế nó khác hoàn toàn. Đây, để cho mọi người coi hai option nè, chữ, hình, chữ. Còn từng lốc á, nó sẽ hơi khác chút xíu thôi, nhưng cái bố cục á, nó có sự thay đổi chút xíu. Rồi nhấn, cái này là không có nhấn nè, xuống đây là một cái nội dung nhấn mạnh hơn. Đó. Rồi ở phía dưới á, thay vì là mình đi từng cái block nội dung ngang một cách nó đơn giản, nó trực quan, thì mình lại tách ra thành hai cái block đối xéo nhau. Cái bộ đây, hai block hai bên và nó xéo đó, đối xứng với nhau và xéo xuống, thì nó sẽ tạo cảm giác là có nhiều không gian hơn. Mặc dù các block nội dung này nó không quá thực sự là nhiều nội dung. Đó, mọi người thấy là một cái tiêu đề về những cái nội dung ở dưới rất là ít thôi. Tuy nhiên mình dàn đẩy nhiều nhất white space ra có thể để cho khách hàng hình dung là cái website của họ đang có một cái vấn đề, đó là nội dung content nó chưa đủ nhiều. Nên mình sẽ đưa ra một cái giải pháp là đẩy nhiều cái không gian trắng nhất có thể. Rồi xuống đây, mọi người thấy là cái block này á, nó sẽ focus vô từng cụm nội dung, hình ảnh, nội dung nó tách riêng, đúng không? Rồi qua đây mình sẽ gom chung ngược lại một cái hình, một block nội dung, hình, block nội dung, nhưng cái tỷ lệ và kích thước của từng block nhỏ này mình sẽ phóng bự ra nhiều nhất có thể. Đây, tạo khoảng trắng rất nhiều. Rồi ở phía dưới cũng vậy. Đây cho mọi người coi, ở đây nó chỉ có 3 cái block rất là bình dân, đúng không? Bình thường. Còn lúc này nó phải focus vô cái phần nội dung feedback và những cái người xung quanh đây, cảm giác như nó sẽ nhiều hơn. Đó, click qua cái thì nó sẽ thay đổi thì nó tạo cảm giác nó nhiều thứ để mình coi hơn. Nhưng thực chất ra cái phần content nó rất là ít, và cái phần ở cuối nè, mọi người thấy nè, chỉ là một cái tiêu đề, một cái nút và một cái câu giải thích. Nhưng đây, còn cái cũ nè, gom một cách rất là gọn. Qua đây nó sẽ bự hơn. Rồi cái footer nó cũng tương tự, mình đẩy ngang qua tạo nhiều không gian nhất có thể. Thì đó là ý đồ của mình cho cái layout này. Tuy nhiên mình cảm thấy layout này nó vẫn chưa thực sự đủ và đã phù hợp với cái layout mong muốn của mình. Thì mình tiếp tục mình đẩy qua cái option layout thứ 3. Thì mình có tinh chỉnh lại chút xíu cái phần ở trên. Mình thấy cái chỗ này nó giãn ra, nó chưa thực sự phù hợp. Mình gom nó lại giống như cái option 1 ở bên đây. Và mình sẽ đẩy cái phần cái header này nó sẽ bo xuống, và cái này bo lên mạnh hơn có thể. Còn này là nó đang phẳng. Còn cái này mình áp dụng cái concept đó là ruộng bậc thang, như cái hình minh họa mọi người thấy nè, một cái lớp đè chồng lên nè, thấy không? Đó, nó sẽ tạo cảm giác như cái lớp này nó đè lên lớp trên. Đó, nó sẽ đè từ dưới đè lên. Đó, ở dưới đây nó đè lên và nó sẽ có một cái góc bo nhỏ như vậy để tạo ranh giới rõ ràng hơn cho cái layout của mình. Thì cái layout 23 nó cũng hơi tương tự nhưng nó sẽ mix lại giữa 1 và 2. Thì option 3 là chính là cái option mà khách hàng đã chốt và rất thích cái concept của mình. Nhiệm vụ của mình sẽ biến cho nó mang tính nó layout sáng tạo hơn, có nhiều tương tác hơn, có nhiều chuyển động hơn và phân bổ lại cái nội dung cho nó bắt mắt hơn. Đó. Rồi ngoài ra thì mình có adapt nhanh. Trong cái round đầu thì mình adapt cái concept nhiều không gian cho các cái trang con với cái concept là header, cái hình, nội dung và cái log nó đè chồng lên. Đó. Thì mình tiếp tục adapt cho những cái trang con còn lại của cái trang web của mình. Đó. Thì cái round đầu tiên nó sẽ tổng hợp là một trang con thứ hai, trang thứ ba, thì nó chỉ khác là các dạng nội dung khác nhau thôi, nhưng cái block và cái cấu trúc nó cũng tương tự đây. Đó. Rồi bên đây nó cũng tương tự nhưng mình sẽ dàn nội dung ra. Còn bên đây tiêu đề, đó, call to action, tiêu đề đi xuống. Đó, thì mỗi một block nó sẽ có một cái dạng layout khác nhau. Tuy nhiên nó vẫn đi theo cái cấu trúc là nhiều không gian trắng nhất có thể. Đó là cái ý đồ của mình. Và tới cái phần trang này là cái block cung cấp nội dung thì mình vẫn tập trung vô không gian trắng. Đó, nên nó dàn ra 3 block cho một hàng ngang, chứ thiệt ra nếu mà để 4 block cũng được, vẫn ok. Tuy nhiên mình thấy là nó hơi chóng quá nên mình đẩy nhiều nhất có thể. Rồi còn trang này là cái trang chi tiết nội dung của trang block đó. Khi mà click vô đây nó sẽ chọn ra nguyên cái dòng nội dung trang chi tiết hơn nằm trong đây. Rồi xem thêm, rồi cuối cùng rồi cái chỗ này nó đang bị gấp trừ. Đó, vậy mới đúng. Rồi trang about, đây trang about nó cũng đơn giản thôi.
đó, mình adapt nhanh cái layout vậy thôi. Thiệt ra cái vòng này mình chưa nhận được bất kỳ thông tin content nào cho từng cái trang chi tiết, mình chỉ fill vô để cảm giác là nó cần những nội dung gì để cần bổ sung, như những cái lốc này nè, đây những cái tiêu đề này là mình fill vô để cho nó nhìn cho nó đây, nhưng thực ra mình chưa có nội dung gì hết đó, để cho khách hàng hình dung là nội dung cần chuẩn bị đưa cho mình là cái gì. Đó là toàn bộ cái round đầu tiên của mình, chỉ có nhiêu đây thôi. Rồi tới vòng feedback thứ hai, sau 2 tuần làm việc, chỉnh sửa, cập nhật và update những cái thông tin từ khách hàng gửi cho mình, thì đây là những cái thông tin mà khách hàng đã chắt lọc, đã tinh chỉnh và đã chốt hết mọi thứ đưa cho mình adapt vô, và nó chính là cái homepage final của mình. Thì có nghĩa là mình sẽ tốn khoảng 3 tuần ra được nguyên cái final này, và cái nội dung layout này mình có tinh chỉnh lại để cho nó phù hợp hơn. Ví dụ như đây, các log nội dung thì mình có ứng dụng thêm cái animation vô, cái chuyển động tương tác vô cho từng cái log nội dung, và đồng thời mình có vẽ thêm những cái icon để cho nó phù hợp cho từng cái log nội dung. Mình adapt vô cái phông chữ mà khách hàng đã duyệt, sau khi mà mình trình bày là cần có thêm một cái phông chữ tiêu đề để tạo cái sự khác biệt, điểm nhấn hơn cho cái layout của mình, thì khách hàng rất thích cái phông chữ này nên họ duyệt luôn, adapt vô cho cái chính thiết kế của mình. Thì đây là một vài cái log nội dung để cho mọi người xem là mình đã tinh chỉnh hết tổng thể như thế nào và nội dung đã adapt vô ra sao. Rồi mình có làm một cái prototype trình bày presentation để cho khách hàng hình dung ra là nguyên cái web này nó sẽ tương tác như thế nào, thể hiện được cái concept cũng như là cái ý đồ của mình á. Mình có tạo ra hai trang để mình ứng dụng cái prototype demo cho mọi người coi. Đây, đó, nó sẽ là trang 1 và trang 2. Vậy tại sao mình lại tách ra hai trang này? Thì cho mọi người coi cái phần prototype của nguyên trang web ở đây. Rồi, đầu tiên thì mình sẽ có được nguyên cái phần trang homepage đầu tiên, nó chính là cái phần video mô tả toàn bộ cả quy trình, tính năng cũng như là cái cách mà khách hàng đem lại giá trị cho chính khách hàng của họ. Đó, nên mình sẽ tập trung focus vô cái phần nội dung này, từ quy trình như thế nào, rồi canh tác ra sao, rồi dùng vệ tinh công nghệ để tracking ruộng bậc thang, rồi nó sẽ thay thế con người để giúp cho mình quản lý từ xa, rồi giúp cho cây lúa nó sẽ mọc phát triển tốt đẹp. Đó, người nông dân sẽ luôn hạnh phúc và vui vẻ, có hạt gạo chất lượng. Đó là toàn bộ câu chuyện qua cái video mà mình tự edit, tự chỉnh sửa, tự làm mọi thứ luôn. Mình đi lên tất cả các nguồn tóc để kiếm những cái video này về, ngồi edit cắt ghép này kia, rồi mình báo phí cho khách hàng rất ưng cái video này. Đó, thì đây là một cái làm riêng thôi, tuy nhiên thì khách hàng rất thích nên mình adapt vô luôn. Rồi bây giờ mọi người có thể để ý ở phần menu bar header ở trên, mọi người thấy là nó đang chế độ trong suốt, bởi vì mình muốn là cái video này nó nằm ở phía dưới background, và khi mà mình coi ở trên nó sẽ trong suốt để nó không che quá nhiều nội dung ở phía dưới, nên nó sẽ làm như vậy. Tuy nhiên khi mà mình cuộn nội dung phía dưới nó sẽ tạo ra cái sự không có tương phản tốt. Hiển thị cái phần header chỗ này mình mới tạo ra hai cái bay này để mình làm prototype minh họa cho cái việc khi mà mình cuộn xuống nó sẽ thay đổi như thế nào. Mọi người để ý nè, khi mà mình cuộn nội dung xuống nè, đó mọi người sẽ thấy là những cái nội dung chữ này nè nó sẽ đè chồng lên nhau. Đây, mặc dù mình có hover vô các trạng thái nó có sự thay đổi, nhưng nó sẽ bị một cái là không đủ tương phản. Đó, nó sẽ bị chồng lắp nội dung, nó sẽ giống vậy nè. Đó, nên nó sẽ không có được thẩm mỹ lắm. Khi mà mình cuộn xuống nè, đó, nó sẽ thay đổi cái nền background. Đây, đó, mọi người thấy là khi mình xuống cái nội dung ở phía dưới ở đây nè, đây, đó, nó sẽ có một cái nền background mờ để cho nó tạo cái sự tương phản ở chỗ này. Đó, từ đó mình sẽ cuộn đi xuống nè, mọi người thấy nè. Có nghĩa là khi nội dung cuộn đi tới cái phần cái block thứ hai á, thì cái header nó sẽ thay đổi màu sắc trạng thái cho mình để nó tạo tương phản tốt. Thì cái chỗ này mình demo để cho bên code, bên khách hàng thấy được và có thể làm y chang. Tới cái log này á, mình có làm một cái animation, đó là khi mà mọi người coi một cách bình thường nó chỉ là hiển thị phần trăm thôi, người xem sẽ tò mò ủa phần trăm này là cái gì, icon này là cái gì, và họ có thể hover vô thì nó sẽ hiển thị chi tiết hơn. Đó là cái hình ảnh này nó sẽ nới rộng ra nè, đó, và cái thông số này nó sẽ thay đổi nè. Đây, đó, nó sẽ có xuất hiện thêm một cái tiêu đề và một cái giới thiệu giải thích ở phía dưới nữa, tại sao nó là như vậy, icon, tiêu đề, giải thích và body text. Đó, nó sẽ có cái bố cục giống vậy nè. Đó, lý do mà mình làm demo để cho khách hàng hình dung ra khi có sự tương tác chuyển động vô nó sẽ như thế nào. Rồi ở đây thì mình có trạng thái hover, rồi ở phía dưới là ba cái log animation chuyển động giữa các trạng thái nội dung khác nhau khi mà mình tương tác vô từng log nè. Ở phần này mình đang coi đứng ở cái log đầu tiên,
nên nội dung chữ nó sẽ tương phản cao nhất, còn hai cái góc này nó hơi mờ khi lít vô đó, nên nó sẽ chuyển cái trạng thái thôi đó. Rồi ba cái này là ba cái video đơn giản thôi, còn nội dung chi tiết video như thế nào thì khách hàng sẽ thêm vô trong quá trình code cái web này. Rồi kéo xuống dưới là ba cái bài post, khi mà click vô coi toàn bộ nội dung á thì nó sẽ chở ra nguyên một cái trang log đầy đủ hơn. Rồi phía dưới đây nó sẽ bình thường không có gì hết, và mình có thêm một cái nút để đó trở về trang đầu tiên. Và khi mà trở về trang đầu tiên á, khi mà mình coi nội dung á thì cái phần header này nó biến mất đó. Xong đó là cái vòng feedback thứ hai. Rồi đến vòng feedback thứ ba. Sau một tuần làm việc thì mình đã adapt toàn bộ những cái concept mình đã làm cho trang homepage vô trong tất cả các trang còn lại. Thì mình đã adapt, update thêm cái phần nội dung content mà khách hàng đã đưa cho mình vào từng cái trang con. Rồi ở đây mình sẽ demo cho mọi người coi một vài cái GoToThai ha. Cái trang thứ hai đó là cái trang công nghệ của khách hàng là gì? Đầu tiên đó chính là cái phần một cái background và một cái tiêu đề, nó sẽ giữ lại cái concept, cái giống như là cái cover của một cái page gì á, để cho biết được là cái trang này nó đang nói nội dung gì, để cho người dùng á biết được là mình đang đứng ở trang nào. Khi mà cuộn xuống phía dưới nó chính là từng cái hạng mục nội dung của cái trang chi tiết này. Khi mà nội dung cuộn đi xuống á, mọi người thấy nè, cái trang homepage nó là nền trắng, tuy nhiên tới trang công nghệ khách hàng muốn là nó sẽ khác đi hoàn toàn so với những trang còn lại, nên mình sẽ lựa chọn nó là một cái nền màu đen để cho nó tôn lên những cái màu sắc cũng như là cái nội dung cần focus nhiều hơn, nó tạo cái cảm giác công nghệ nhiều hơn so với trang màu trắng. Và khi mà cuộn xuống nè, mọi người thấy là cái icon này mình cũng có vẽ lại nè, cái icon này mình cũng có tinh chỉnh lại để cho nó phù hợp hơn cho từng hạng mục nội dung. Thì mình có vẽ một cái line, và cái line này nó sẽ giống như là cái logo của khách hàng nè, thấy không đó. Khi mà mình đặt lên đó, nó là cái cạnh bằng cái cạnh của cái logo khách hàng đi xuống nè, cảm giác như là cái ý đồ của mình là muốn là cái công nghệ này được phát triển và được adapt từ chính cái thương hiệu của khách hàng đó, nó có ý đồ hết nè. Khi mà cuộn đi xuống nè, tới cái phần này thì cái phần này chính là cái phần GoToThai mà mình làm trực tiếp trong cái Figma luôn. Thì đây là cái phần GoToThai thôi chứ nó không phải là cái video nha, mình làm để cho minh họa cái chỗ này vậy thôi. Cái phần này mình cũng tinh chỉnh lại tất cả các icon, chỗ này mình cũng có tinh chỉnh lại hết để cho nó đồng bộ và phù hợp cái dự án của khách hàng hơn đó. Thì cái trang công nghệ nó là như vậy. Và cái chỗ này á, mình chưa có gắn GoToThai bởi vì mình cho khách hàng coi từng cái trang lẻ giống vậy nè đó, để cho khách hàng hình dung ra từng cái trang con như thế nào. Rồi cuối cùng tới cái phần final á, mình mới gắn toàn bộ GoToThai hết tất cả nguyên cái trang web này, nên cái phần này để cho khách hàng coi từng trang thôi. Rồi ở đây nó cũng tương tự một cái hình cái stock nè, cái chỗ này là mình ướm thử hình ảnh thôi, còn mình chưa có mua thì mình sẽ gửi cho khách hàng toàn bộ các link stock này để cho khách hàng tự download về và mua bỏ vô. Rồi bấm vô chi tiết để coi. Rồi còn cái này thì nội dung thì nó sẽ đi theo cái concept là bên trái bên phải, bên trái bên phải, nó sẽ đối xứng và xéo xuống đó. Từng cái icon, từng cái này là mình vẽ lại hết để cho nó tối ưu cho cái dự án của khách hàng đó, nó đồng bộ hơn. Tại vì mấy cái icon này cũng không có sẵn nha, mình cũng phải ngồi tinh chỉnh lại nữa đó. Trang thứ ba, trang thứ tư thì cái layout nó khác đi chút xíu đây đó, hình ảnh nội dung đó. Rồi tiếp tục cái trang này thì nội dung thì nó đơn giản hơn, nó chỉ là vuốt ngang thôi. Này nội dung là vuốt ngang giống vậy nè đó, vuốt ngang thôi. Rồi tiếp tục tới cái trang blog. Trang blog thì mình có điều chỉnh lại chút xíu, nhỏ xíu, rồi từng cái trang rồi coi nét qua nét lại đó, mình cũng demo nhanh thôi. Rồi còn cái log chi tiết sau khi đã fill nội dung vô thì nó sẽ như thế nào đó, nó sẽ như vậy nè, cái hạng mục nè, nội dung nè, rồi hình ảnh minh họa, tiêu đề, rồi coi những cái bài còn lại, rồi gửi mọi thứ đó, mình tinh chỉnh lại cho nó phù hợp với cái thiết kế. Rồi cái phần about công ty thì mình có điều chỉnh lại là chỗ này mình sẽ cho tập trung hết công ty. Rồi sau đó xuống đây thì mới gọi là từng cái đây đó, từng vị trí nè thì cái cấu trúc này nó y chang như cái cấu trúc của trang homepage thôi đó. Khi mà hover vô thì nó sẽ hiển thị chi tiết cái vị trí, rồi cái công việc, rồi giới thiệu info của từng người đó. Còn đây là những cái trang còn lại, khi mà khách hàng gửi thêm thông tin nội dung thì mình sẽ fill vô giống vậy nè đó, hover vô đó, nó sẽ thú vị hơn. Rồi các đối tác, rồi cuối cùng là một cái trang coi xong hết nội dung á, người dùng á có thể bấm chọn trải nghiệm thử công nghệ này, bấm vô cái thì nó sẽ ra được cái chỗ để cho
nhập các trường thông tin nội dung ở đây rồi bấm submit. Đó, rồi xong, đó là toàn bộ các trang của cái vòng thứ 3 này. Đó, nó chỉ có nhiêu đây thôi. Vòng thứ 4 tiếp tục câu chuyện sau một tuần chỉnh sửa, cập nhật và thay đổi thiết kế thì mình có sự thay đổi gì. Thì đầu tiên đó chính là cái trang công nghệ. Mọi người nhớ là cái trang ở cái vòng trước đó nó là những cái trang nội dung từng lớp nó sẽ trải full từ trên xuống dưới. Khách hàng cảm thấy là nó quá bình thường, nó không có gì ấn tượng. Mình thay đổi đầu tiên đó chính là cái trang công nghệ. Trang homepage thì không có gì thay đổi. Trang này thì nó có sự thay đổi gì, đó là khách hàng muốn là tương tác vô nó mới xuất hiện. Trước và sau khi có công nghệ của khách hàng vô thì cái giá trị và cái lợi ích thay đổi như thế nào. Rồi đó, khi mà list nè nó mở ra từng tab. Rồi cái lợi ích thứ hai công nghệ nè, đó trước và sau. Rồi đây đó, khi mà hover vô mọi người thấy là cái icon cái chỗ này nè, mà cái dấu cộng nó sẽ biến thành cái mũi tên để biết được là list vô, nó sẽ mở rộng ra. Dấu trừ khi mà hover vô nó sẽ biến thành cái mũi tên đi lên. Đó thì từng cái animation này mình đã đầu tư nghiên cứu và tạo ra để cho nó có sự thú vị, từng cái nhỏ nhất có thể. Đây đó, thú vị không? Đó, nhìn nó hay ha. Rồi cái phần này á, mọi người sẽ thấy là cái đường line cái chỗ này nè, mình sẽ vẽ mỗi một cái block nó sẽ là một cái shape khác nhau. Đây thí dụ như cái này đúng không? Rồi đây nó cong uốn lên nè, rồi cái này một nó đi uốn nhẹ nè. Đó, rồi tới cái block thứ 3 nó sẽ cong lên rồi đi xuống. Đó thì nó sẽ tạo cái sự điểm nhấn lên xuống khác nhau. Rồi tới cái block cuối cùng nó từ đây qua đây luôn. Thì đó cái animation vẫn giữ lại nè. Đó, năm thứ nhất, thứ hai, thứ ba có cái sự thay đổi gì bla các kiểu. Rồi tắt đi nè. Rồi xuống cái block nội thì mình có thay đổi lại chút xíu ba cái giá trị. Rồi đó là cái phần thay đổi đầu tiên. Trang này nó tốn của mình hết 5 ngày hai cái trang này. Rồi mọi người sẽ thấy là cái trước đó cái layout này khách hàng feedback là nó quá là bình thường, nó quá là đơn giản, nó không có gì mới mẻ và cũng như là thiếu một cái điểm nhấn gì đó mà thể hiện được cái concept cũng như là cái giá trị của khách hàng. Và cái layout này nó cũng mình thấy cũng đơn giản quá ta, làm cái gì nó thú vị hơn không. Đó, mất 5 ngày để mình nghĩ ra cái concept này. Rồi cái concept của mình ở đây đó chính là câu chuyện mọi người đi phượt, mọi người đi du lịch lên những cái đồi núi như là Hà Giang, những cái đồng ruộng các kiểu. Rồi sau đó khi lên núi rồi đi xuống thì mình lấy cái concept đó là check-in là những địa điểm ở đâu, ví dụ như điểm bắt đầu nè, khi đi lên nè thì nó sẽ đi theo một cái đường dẫn cho mình, và mỗi một đường dẫn đó chính là từng cái cột mốc. Và sau khi mọi người đi tới đâu mọi người có cái thói quen là chụp hình á, thì cái hình ảnh này nó cảm giác như giống như là một cái hình chụp bằng máy chụp hình ảnh lấy liền á. Thì đó là cái concept câu chuyện mà mình muốn adapt vô trong cái layout này. Từng cái chặng đường của khách hàng đi nó có sự thay đổi gì, nó có giá trị gì, nó có cái gì mới mẻ, thì nó giống như là cái quá trình check in vậy thôi. Đó, đi du lịch tới đâu thì check in tới đó, có sự thay đổi gì và icon từng cái đó, từng cái icon này mình cũng tinh giản thay đổi để cho nó phù hợp hơn cho từng cái block nội dung. Đó thì cái layout này mình đã mất hết 5 ngày để nghĩ ra cái concept này adapt cho khách hàng, và khách hàng cực kỳ thích cái layout này luôn. Đó, đây là cái điểm nhấn của nguyên cái trang này. Rồi tiếp tục đó là mình adapt tiếp cho cái trang còn lại, và cái trang này á, thì nó sẽ nói rất nhiều thứ hơn. Nguyên cái đống bộ icon này mình vẽ khùng luôn á, mình vẽ mất cũng khoảng 1 tuần lễ để cho full hết nguyên một cái website này, khá là cực nhưng khá là vui, bởi vì nó tạo được giá trị cũng như là adapt được cái tinh thần mà mình mong muốn cho khách hàng. Đây cái concept này nó giống tiếp tục, nhưng mọi người thấy nè, cái đường đi nè, từ trên đây đi xuống nó rất là bằng phẳng. Địa điểm ở vùng cao đi xuống cái vùng thấp á, thì nó sẽ đi rất là nhẹ nhàng hơn. Tuy nhiên khi mà từ ở vùng thấp đi lên vùng cao á, nó sẽ quằn quẹo hơn, đi qua các cung đèo các kiểu á, đó nó sẽ quằn quẹo hơn. Thì hai cái layout này nó giống một concept thôi nhưng nó lại khác cái cấu trúc và khác cái layout. Đó mọi người thấy nó quằn quẹo hơn, nó khác hơn. Đây, đó là hai cái kiểu layout, mỗi một layout nó sẽ có một cái chặng và có những cái thử thách cần phải vượt qua, hay cái giá trị gì đó đang đợi mình chinh phục. Đó, và mình rất ưng cái kiểu layout này và khách hàng rất là happy và thấy rất là thú vị luôn. Mất 1 tuần lễ để build ra hai cái cấu trúc layout khác biệt hoàn toàn mặc dù cùng chung một concept. Rồi vòng này thì nó sẽ có thêm một cái sự mới mẻ nữa, đó là khách hàng book thêm một cái page thiết kế mới để cho thể hiện được cái câu chuyện, để boost sale. Đây còn tắt sale để nói lên cái sự giá trị khác biệt của cái sản phẩm của họ. Thì cái page này mình vẫn đi cái concept là mọi người thấy mình sử dụng những cái shape nào đó nó mang tính là thiên nhiên, nó ngẫu nhiên, nó không phải là những cái shape hình học cục nhìn nó rất là chán.
nên mình có adapt nè, đó, adapt cái đường line nè, adapt từ cái map bên kia qua, và bên đây là những cái shape khác nhau nè, mọi người thấy nè, đó, nó tạo cái sự điểm nhấn thú vị, cái nhịp điệu á, lên xuống lên xuống lên xuống, nó gồ ghề giống như là những cục đá. Rồi đó, layout này thì mình cho nó dính luôn để cho nó cảm giác đối xứng nè, xéo xuống. Rồi đó, đó là một cái trang mới vừa tạo thêm. Đó thì ba cái trang này nó cùng chung một concept và update thêm cái trang này, thì 4 trang này nó là cái sự thay đổi nhiều nhất. Tuy nhiên thì nó không dừng ở đó, thì cái trang partner này nó lại có cái sự khác biệt nè. Đó, khi mà click vô nó tạo ra một cái cấu trúc nó thú vị hơn, thay vì nằm 3 cục nằm dài như cái layout bên đây. Đây, vuốt qua thì khách hàng kêu bình thường quá không vui, thì mình làm cho vui hơn. Thì đó, 3 cái để tương tác. Cái log nội dung này nó y chang cũ thôi, không có gì thay đổi. Rồi cái trang này cũng vậy. Rồi trang này thì mình có điều chỉnh lại chút xíu về cái trên, thì mình có adapt cái nội dung video của khách hàng vô đó để cho nó sinh động. Rồi tới cái trang này thì khách hàng book mình thêm một trang nữa, và cái trang này để làm gì? Và khi mà khách hàng của họ submit á, thì nó sẽ báo ra là một cái trang để thông báo nội dung, thì họ book làm thêm cái trang này. Thì cái trang này mình không có tính phí, mình cộng gộp luôn cái trang này là một trang, tại vì cái này với này là một thôi, một nội dung thì mình có làm thêm miếng thì mình vui vẻ, không có tính phí cho khách hàng. Đó là toàn bộ cái vòng feedback thứ tư. Rồi vòng feedback cuối cùng thì mất tới 3 tuần. Lý do là bên khách hàng bị dính 2 tuần là kỳ nghỉ, nên bên họ không có feedback để cho mình có thể chỉnh sửa, adapt và bàn giao file. Đây là một cái hy hữu phát sinh thôi, nhưng nên không sao, mình vẫn hoan hỉ, mình vẫn vui vẻ. Rồi khách hàng quay lại feedback thì mình tốn thêm 1 tuần nữa để đóng gói, bàn giao nguyên cái file này một cách nó hoàn chỉnh nhất có thể. Nó có một cái sự phát sinh nó không mong muốn giữa mình và khách hàng. Khách hàng gặp một vấn đề là muốn đẩy nhanh tiến độ code của cái web này lên thời gian là khoảng còn đúng 1 tuần lễ. Tuy nhiên bên team code của bên khách hàng gặp một cái trục trặc là họ xử lý những cái hiệu ứng, những cái chuyển động bị mất rất nhiều thời gian, nên họ đã đề xuất cho mình thay đổi cái nội dung của cái trang công nghệ. Vòng feedback thứ tư khách hàng rất thích cái sự chuyển động, animation, tương tác, có mọi thứ và nhìn nó rất là ngầu trên một cái nền đen. Tuy nhiên tới cái vòng cuối cùng thì bên code nói là xử lý không kịp tiến độ để họ chạy deadline, nên họ mới đề xuất là lấy lại cái layout cũ giống y chang như cái layout bên đây để cho họ dễ code. Đó là một cái sự tiếc nuối cho cái thiết kế của mình phải chỉnh sửa lại cái trang này thành nguyên một cái trang nó tĩnh, nó thiếu đi cái sự tương tác chuyển động nó hấp dẫn, thú vị mà mình và khách hàng rất thích. Đó thì còn lại thì 2 cái trang này demo cho cái phần menu bar. Thì cái menu bar này nó cũng thú vị, đó là mình có setup cái vụ mà đây đó, setup cái component nè, có icon, không có icon, bật tắt. Rồi cái size có thể size nhỏ nè, size lớn nè, size bự nè, đó để medium nè. Đó rồi tới cái cấp độ của nó, chính nè, phụ nè, rồi cấp độ phụ hơn đó, rồi đó, có fill hay không nè, like hay là fill nè. Rồi ví dụ như cấp độ đầu tiên đi, cấp độ thứ hai đi, cấp độ thứ hai thấy cũng ok ha. Rồi thôi nhưng cho nó nhẹ lại. Rồi có trạng thái hover, trạng thái không hover, rồi icon trái, icon phải, rồi đã thay đổi nội dung icon ở đây. Đó, đầy đủ hết tất cả các bộ icon ở đây. Rồi đó, thí dụ là vậy. Rồi tắt icon, tắt trạng thái, bật trạng thái, rồi quét demo, thay đổi nội dung. Thì toàn bộ những cái component này mình đã setup mọi thứ hoàn toàn. Rồi thí dụ như không fill, có fill, đó, thì ra là cái component này đây, mình go to component, đây, nó nằm ở đây. Nó nằm ở trên đây nè, mình set up hết tất cả các trạng thái có thể xảy ra từ một thằng component. Cái trạng thái này nó lấy từ những cái thằng block nội dung phía trong đây. Đây, có show icon hay không, thì nó chính là những cái label, một cái nút với 3 trạng thái. Rồi mình quăng vô đây có icon hay không, mình set component property. Rồi bên đây cũng vậy, bên đây thì mình lại set riêng. Thì từng cái này mình tách riêng ra hết mọi thứ đó để cho mình bỏ vô làm rồi thứ thái. Demo trang homepage thì nó cũng không có quá nhiều thay đổi, chỉ là mình đã tổ chức lại cái phần component này để gắn rồi thứ thái. Đây mọi người gắn rồi thứ thái từ cái thằng header này ra thì nó rất là tiện, nó rất là nhanh, nó rất là đồng bộ. Thì mọi người có thể tham khảo cái cách của mình setup chỗ này. Mình tạo hết ra các thành phần này, chủ yếu là cái phần ra cuối cùng để mình làm demo full luôn, nguyên một cái trải nghiệm, một cái website của khách hàng, chia ra từng cái tab, ví dụ như homepage nè, trang công nghệ, từng một cái trang, đó chính là một cái flow để cho mình demo cho khách hàng chi tiết luôn. Đó,
cái phần Gotata Setup để kết thúc dự án. Kế tiếp thì cái trang này thì đúng thiệt là quá tiếc, bên cái option kia quá đẹp quá hay, tuy nhiên quay lại cái layout đơn giản hơn để phù hợp cho cái việc dễ code vậy thôi. Rồi tiếp tục tới cái layout thứ tư thì nó cũng bị một cái vấn đề phát sinh nữa, đó là cái layout cái đường này nè, khách hàng kêu là bị tốn nhiều không gian quá nên cần mình phải thu hẹp lại khoảng cách spacing của nó để cho cảm giác nó sẽ ít tốn nhiều diện tích, tốn nhiều thời gian để cuộn xuống hết coi hết nội dung á, thì khách hàng cần tinh chỉnh hai cái block này. Đây, mặt mọi người thấy là chiều cao của nguyên cái block này là 2001, bên đây mình cũng setup 2001 nó bằng nhau. Còn cái version cũ á, mọi người coi cái chiều cao của hai thằng này là 2007 nè, mình đã giảm 600 pixel để cho nó gọn hơn cái layout này, và mình vẽ lại luôn nguyên một cái map đường đi nè, vẽ lại hết mọi thứ, sắp xếp lại layout cũng tốn khá thời gian đấy. Khi là setup xong mình có giảm số lượng hình ảnh, có thể trước thì từng một cái icon là một cái hình ảnh thì nó tốn nhiều diện tích quá, mình tinh chỉnh lại và mình thể hiện cái hình ảnh nó bỏ đi cái phần màu trắng ở dưới để giảm cái phần mà liên quan tới không gian nhiều hơn, nhìn nó gãy gọn cái layout hơn, nhìn nó công nghệ hơn chút xíu, thay vì nó hơi chơi thoải mái quá, nó sáng tạo quá như cái layout cũ. Còn cái này nó cũng tương tự, layout bình thường giữ như cũ, rồi cái layout này thì mình vẫn giữ, không có gì thay đổi so với version trước. Tới cái version này nó lại liên quan tới code nữa, nên khách hàng muốn là chỉ cần hover từng cái cho nó nhảy cho nó đơn giản thôi, giảm đi cái vòng tròn nhìn nó hơi bị nhiều thứ quá. Ví dụ như mình cuộn tới đây nè, lít vô đó, nó sẽ đổi màu vậy thôi, đơn giản dễ code. Rồi trang này thì cũng không có thay đổi gì nhiều. Rồi tiếp tục trang này nó cũng không có gì thay đổi hết. Rồi bên đây thì nó cũng là cái trang trỏ ra cho mình để fill nội dung, gửi submit nội dung đăng ký, phát sinh thêm một cái trang cuối để mình confirm vậy thôi. Đây, khi mà submit xong thì nó sẽ trả cho mình cái kết quả confirm của cái việc đăng ký đó. Thì đó là toàn bộ cái quy trình đóng gói hết nguyên một cái file gắn Gotata, toàn bộ mọi thứ diễn ra trong vòng đúng 2 tháng trời cho cái dự án này, và trong đó có 2 tuần phát sinh không mong muốn. Và đó là toàn bộ quy trình thiết kế một dự án UI website mà mình đã thực hiện cho khách hàng. Và nếu mọi người cảm thấy video này có giá trị thì mọi người có thể like, share và đăng ký kênh để theo dõi tiếp các tập mới nhất.